Xin chào mọi người, mình là Nhi. Hôm nay lại là một món đồ thủ công từ dừa và mình lấy cảm hứng từ hình ảnh mặt trời, một nguồn ánh sáng vô cùng ấm áp, vô cùng nuôi dưỡng và gần gũi với chúng ta, đúng không? Khi làm chủ đề này á, mình tình cờ nhìn thấy một hình xăm mặt trời họa tiết Mạn Đà La rất đẹp. Mình biết là có rất nhiều bạn trẻ như mình cũng thích họa tiết Mạn Đà La, và bởi vì đó là một biểu tượng thiên về tâm linh của Phật giáo, vậy nên mình đã có phác thảo về tạo hình và màu sắc cho món đồ thiên về hơi hướng này. Chúng ta có thể thấy rằng dưới ánh sáng mặt trời, mọi thứ thật đẹp đẽ, dịu dàng, ấm áp và tràn đầy yêu thương. Chúng ta có thể cảm nhận nó bằng trái tim. Có một bài thơ của một nhà thơ nước ngoài mà mình rất thích, đó là lần đầu tiên bạn yêu là khi nào? Tôi nghĩ tôi yêu lần đầu tiên khi tôi học lớp 5 với cậu bé này, người đã giữ chiếc thước thủy tinh của tôi dưới ánh sáng mặt trời và đã tạo ra cầu vồng trên chiếc bàn của tôi. Bạn thấy đó, dưới ánh sáng mặt trời, chúng ta cùng nhau kết nối, cùng tạo ra những ký ức, cùng để lại những kỷ niệm cho nhau. Mình cùng sống và cùng phát triển. Dưới góc độ vật lý thì mặt trời chính là nguồn gốc của mọi sự sống, của sự sinh sôi và nảy nở. Còn khi mặt trời được nhìn dưới góc độ của chiêm tinh, bạn sẽ thấy ra rất nhiều điều thú vị. Đó là nguồn năng lượng mặt trời có liên quan và ảnh hưởng đến tâm trí và ý thức của chúng ta. Bạn có thể nhận ra nguồn năng lượng mặt trời thúc đẩy chúng ta tiến về phía trước và vươn lên trong mọi tình cảnh. Cảm giác như thể chúng ta là một đóa hoa hướng dương và lúc nào cũng được thôi thúc để hướng về phía mặt trời, đúng không? Khi chúng ta đến với nguồn ánh sáng mặt trời không chỉ bằng kiến thức mà còn bằng sự cảm nhận sâu sắc từ bên trong, thì chúng ta sẽ biết rằng nguồn năng lượng này luôn luôn trôi chảy bên trong mỗi chúng ta. Nó thay cho lời khẳng định rằng bạn luôn có sức mạnh về ý chí, luôn có sức mạnh về lòng dũng cảm, bạn có sức mạnh từ trái tim biết yêu thương bản thân và tự tin về chính mình. Thì nó cũng giống như những câu nói mà chúng ta hay nghe, đúng không? Nếu bạn luôn hướng về phía ánh sáng mặt trời thì bóng tối sẽ lùi về phía sau. Hoặc giống như câu nói, tôi thích ánh nắng mặt trời vào buổi sáng, giống như bất cứ điều gì cũng có thể bắt đầu lại. Nếu chúng ta tìm hiểu thêm một chút về mặt trời dưới góc độ của chiêm tinh, thì chúng ta sẽ thấy rằng nó không chỉ là phép ẩn dụ. Ngày nay chúng ta thường nghe nói nhiều về việc chữa lành, trong đó có chữa lành bằng năng lượng, đúng không? Và nó giúp chúng ta kết nối gần gũi hơn với tự nhiên, trở về là chính mình và mở lòng đón nhận những bài học mà thiên nhiên mang lại. Thì bạn biết không, thiền với mặt trời đó cũng là một trong những cách giúp cho chúng ta có được một ý chí cứng cáp hơn trong mọi hoàn cảnh, giúp cho trái tim của chúng ta bắt đầu trở nên can đảm hơn từng chút một. Và khi mà bạn có một cái trái tim khỏe mạnh á, thì nó có thể bảo vệ cho bạn, ôm ấp bạn, tin tưởng bạn và mang đến cho bạn nguồn sức mạnh tại những thời điểm mà bạn muốn gục ngã nhất. Một phẩm chất tuyệt vời của mặt trời chính là sự tự tin khẳng định chính mình. Khi mà bạn cảm nhận đúng đắn thì nó sẽ giống như một nguồn động lực lớn lao. Bạn không ngần ngại sử dụng những cụm từ để nâng đỡ chính mình như hãy bùng nổ, hãy cháy hết mình, hãy khác biệt, hãy xuất chúng, hãy hào sảng, hãy mạo hiểm, thách thức và tỏa sáng. Từ thiên nhiên chúng ta học được rất nhiều điều, đúng không? Thì đến với mặt trời cũng vậy. Chúng ta học được một thông điệp đơn giản từ mặt trời, đó chính là chúng ta hãy là chính mình, hãy là ánh sáng của chính mình và hãy tỏa sáng theo cách của bạn đi. Còn khi nguồn năng lượng không được cân bằng và sự tự tin bị hiểu sai lệch, thì chúng ta sẽ thấy rằng thứ thể hiện ra bên ngoài giống như một chiếc vỏ rỗng vậy á. Nó thật sự thiếu đi lòng trắc ẩn và sự rung cảm thật sự từ bên trong. Nhờ vậy mà chúng ta biết cách xoay chuyển lại tâm trí của mình và bắt đầu lắng nghe một cách cởi mở hơn. Thì khi chúng ta mở lòng để cảm nhận, chúng ta sẽ dần hiểu hơn về chính mình. Chúng ta cảm nhận sâu sắc hơn về năng lượng và bắt đầu có sự tôn trọng hơn đối với tự nhiên. Bạn biết không, người ta nói rằng cơ thể của chúng ta giống như một ngôi đền thiêng liêng vậy á. Chúng ta mở cửa cho ánh sáng tràn vào bên trong. Bạn chính là mặt trời của chính mình. Một trong những ý nghĩa của biểu tượng mặt trời chính là thôi thúc chúng ta hãy khẳng định chính mình. Chúng ta từng bị tổn thương, từng bị buồn phiền trong quá khứ rất nhiều. Trong khi chúng ta ở lại và dằn vặt với bóng tối, thì cái nguồn ánh sáng bên trong mỗi chúng ta nó vẫn luôn thôi thúc chúng ta tiến về phía trước. Cảm giác giống như một nhà ảo thuật vậy, đúng không? Bạn luôn biết mình được trao cho mọi công cụ cần thiết
để tạo ra một cái màn biến hóa tuyệt vời. Bởi vì cuộc sống giống như một cái sàn diễn lớn, và chúng ta tận dụng tất cả để thắp sáng lại cho hành trình của mình. Và kể cả là trong bóng tối thì bạn vẫn luôn có thể lựa chọn xoay chuyển tâm trí của mình, tạo ra những nguồn năng lượng tích cực, và tự bạn sẽ tỏa sáng theo cách của mình. Những người cần đến ánh sáng của bạn, họ sẽ đến bên bạn, ở lại, kết nối và cùng tạo ra những giá trị kế tiếp. Thì cũng có một điều rất thú vị, bạn biết không, chính là nguồn ánh sáng của mặt trời đã tự nó mang trong mình nguồn năng lượng của trẻ thơ. Đó là một nguồn năng lượng rất cởi mở, vô tư, rất dũng cảm và sáng tạo, chơi hết mình và yêu thương vô điều kiện. Bao lâu rồi chúng ta không còn chơi đùa vui vẻ với mặt trời nữa mọi người. Bạn biết không, năng lượng chính là được tạo ra từ sự chuyển động. Vậy nên chơi đùa là một cách để thấm nguồn năng lượng mặt trời tuyệt vời nhất. Bạn không cần phải cố gắng gượng ép chính mình, cũng không cần phải là một điều gì đó lớn lao để có thể kết nối với mặt trời. Chúng ta đến với mặt trời một cách đơn giản, như việc chúng ta chơi đùa với ánh mặt trời, nằm nghỉ ngơi thư giãn với ánh mặt trời. Trong trái tim và nụ cười của chúng ta luôn hiện hữu hình ảnh mặt trời. Bạn có một nụ cười tỏa nắng và một trái tim ấm áp, luôn hướng về phía tình yêu và ánh sáng. Bạn có giấc mơ, và giấc mơ ấy chính là mặt trời của bạn. Nó là thứ không thể bị đánh thuế, cũng không thể bị chiếm hữu. Bạn ca hát, nhảy múa, viết sách, chuyển động. Bạn làm tất cả những điều mà bạn thích. Bạn mở rộng khả năng sáng tạo của mình. Bạn nuôi dưỡng cho tâm trí của mình và cho phép bản thân trải nghiệm, tin tưởng vào những điều mà trái tim mình hướng đến. Thì đối với món đồ này là mình lấy cảm hứng từ hình ảnh mặt trời, và mình thể hiện dưới họa tiết là Mạn Đà La. Trong sự tìm hiểu của mình thì đó là một biểu tượng tinh thần của Ấn Độ giáo và Phật giáo. Và Mạn Đà La đại diện cho vũ trụ. Đó là một hình tròn không có điểm bắt đầu, cũng không có điểm kết thúc, và mọi thứ được kết nối vào bên trong. Bạn biết không, vòng tròn Mạn Đà La còn tượng trưng cho rất nhiều ý nghĩa đặc biệt. Nó tượng trưng cho sự hoàn hảo, sự tròn đầy, viên mãn, sự trường kỳ, vĩnh cửu. Chúng ta thường thấy hình ảnh Mạn Đà La trong thiền định, đúng không? Và đối với người tạo ra hoặc là người nhìn vào hình ảnh Mạn Đà La thì nó cũng mang ý nghĩa là trung tâm của cơ thể và tâm trí. Điều đó có nghĩa là khi chúng ta nhìn vào Mạn Đà La, nó có xu hướng xoay chuyển sự chú ý của chúng ta từ thế giới bên ngoài vào chính bản thân của mình, vào tâm hồn và con người của mình. Nó thôi thúc chúng ta đi vào bên trong và gặp lại chính mình trong một trạng thái tĩnh tại, thư thái và thoải mái, giúp bạn có thể trò chuyện với chính nội tâm của mình, trở về với sự hòa hợp, yêu thương và học hỏi từ chính bản thân, khám phá nguồn năng lượng sâu thẳm bên trong mỗi chúng ta và thể hiện bản thân mình một cách thoải mái nhất. Thì hình ảnh mặt trời Mạn Đà La đó là một biểu tượng cho nguồn năng lượng vĩnh cửu và tích cực trong cuộc sống. Bạn biết không, đó là biểu trưng cho những giá trị thật sự cao đẹp, thiêng liêng, lớn lao và luôn thôi thúc con người khao khát hướng đến. Bất cứ khi nào có thể lựa chọn, hãy luôn chọn hướng về phía tình yêu và ánh sáng. Bạn càng hiểu về tự nhiên, trái tim bạn càng mở rộng và càng được sưởi ấm. Ánh mặt trời giúp bạn có động lực để tỏa sáng, khẳng định chính mình và những giá trị chân thật của bản thân. Hãy quay vào bên trong, tìm hiểu về chính mình, về nguồn sức mạnh nội tại và phát triển nó, dẫn dắt nó hướng về những giá trị cao đẹp. Luôn có những điều nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng ta và các giác quan cũng không thể nào với tới được. Vậy nên chúng ta hãy tin tưởng rằng khi đi về phía ánh sáng thì mọi câu trả lời sẽ dần được hiển lộ. Giúp cho tất cả chúng ta trong tim ngập tràn ánh sáng luôn là chính mình. Cảm ơn mọi người đã xem đến cuối video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye.